Nam Mô A Di Đà Phật. Chào mừng quý vị đến với kênh Suối Nguồn Phật Pháp. Đây là nơi đánh thức tâm linh, dẫn lối chúng ta trở về với dòng suối cội nguồn dưới ánh sáng màu nhiệm của Phật Pháp. Bạn thân mến, đã bao giờ trong một khoảnh khắc nào đó bạn cảm thấy tim mình đập gấp gáp, gương mặt nóng bừng, lời nói bật ra như mũi tên mà bạn ước gì có thể thu lại ngay không? Có lẽ ai trong chúng ta cũng từng trải qua. Một ánh nhìn vô tình, một lời góp ý chưa khéo, hay chỉ một câu nói vu vơ của ai đó cũng đủ để trong lòng bốc cháy một ngọn lửa. Ngọn lửa ấy chính là giận dữ. Cơn giận giống như một đám cháy bất ngờ bùng lên trong căn nhà đang yên bình. Nó làm sụp đổ sự tĩnh lặng bên trong, khiến cho không gian xung quanh trở nên ngột ngạt, u ám. Và thường thì sau cơn bốc đồng, điều còn lại trong ta không phải là sự hả hê, mà là hối tiếc, xót xa và cả sự tự trách mình. Đức Phật từng dạy, một cơn giận dữ có thể thiêu rụi cả rừng công đức. Hình ảnh ấy vừa thiêng liêng, vừa gây choáng ngợp. Tưởng tượng xem, bao nhiêu việc thiện lành bạn đã âm thầm gieo trồng, bao nhiêu hạt giống từ bi bạn đã cẩn trọng nuôi dưỡng, tất cả có thể bị ngọn lửa sân hận thiêu sạch chỉ trong vài giây phút mất kiểm soát. Trong xã hội hôm nay, giận dữ không chỉ còn là chuyện cá nhân, nó đã trở thành một loại dịch bệnh tinh thần lan rộng. Từ gia đình, công sở cho đến mạng xã hội, nơi chỉ một bình luận trái ý cũng có thể khiến hàng trăm, hàng ngàn con người tranh cãi, phẫn nộ, mạt sát nhau. Nếu nhìn rộng hơn, bạn sẽ thấy rằng nhiều cuộc chiến tranh, nhiều cuộc xung đột xã hội khởi nguồn chỉ từ cái tôi bị tổn thương, cái tôi không chịu nhường nhịn, không chịu lắng nghe, không chịu nhìn người khác bằng ánh mắt từ bi. Câu hỏi đặt ra là: làm thế nào để chúng ta không bị cơn giận điều khiển? Làm thế nào để khi ngọn lửa sân hận bùng lên, ta biết cách dập tắt nó bằng dòng nước mát của trí tuệ và lòng từ? Và quan trọng hơn, làm thế nào để ta chuyển hóa cơn giận thành năng lượng chữa lành, để nuôi dưỡng chính mình và nuôi dưỡng cả những người xung quanh? Đây chính là lý do bạn nên đồng hành cùng tôi trong video hôm nay. Quý đạo hữu kính mến, xin đừng quên bấm nút đăng ký kênh Suối Nguồn Phật Pháp và chia sẻ nội dung video này đến những người thân của bạn, để chúng ta có thể gặp lại nhau trong hành trình chiêm nghiệm và cùng tắm mát dưới dòng suối nhiệm màu của Phật Pháp. Kính thưa quý đạo hữu, trong hơn 2.500 năm qua, Phật Pháp đã để lại cho nhân loại vô số phương thuốc nhiệm màu để chữa trị căn bệnh nóng giận. Nhưng những phương thuốc ấy không phải chỉ dành cho người xuất gia, không phải chỉ có trong chùa chiền, mà nó hiện hữu ngay trong đời sống hàng ngày của mỗi chúng ta. Bất kỳ ai cũng có thể thực hành, từ người cha đang vất vả lo toan cơm áo, người mẹ chật vật nuôi con, cho đến những người trẻ đang căng thẳng giữa học tập và công việc. Và trong video này, tôi, một người nghiên cứu Phật Pháp nhiều năm, đồng thời cũng từng đối diện với những cơn giận dữ trong đời thường, sẽ cùng bạn bước đi trên hành trình khám phá. 1. Bản chất thật sự của cơn giận, nó đến từ đâu? Tại sao nó lại mạnh mẽ đến thế? 2. Những hậu quả khôn lường của sân hận, không chỉ trên tinh thần, mà cả trên thể xác và các mối quan hệ. 3. Nghệ thuật buông bỏ và chuyển hóa, từ bài học của Đức Phật, từ thiền sư xưa, đến trải nghiệm của những con người rất đời thường. 4. Sống trọn vẹn trong hiện tại, học cách thở, cách lắng nghe, cách tha thứ, để mỗi ngày đều là một ngày an lạc. Bạn có thể hình dung nội dung hôm nay giống như một dòng suối mát. Ban đầu, nó bắt đầu từ những giọt nước nhỏ bé, len lỏi từ trong khe núi. Rồi dần dần, suối trở thành dòng chảy, cuốn đi bụi bặm, làm mát những vùng đất khô cằn. Và cuối cùng, nó hòa vào đại dương bao la. Hành trình buông bỏ cơn giận của bạn cũng sẽ như vậy, từ những bước nhỏ đến những chuyển hóa sâu xa, để rồi bạn nhận ra bình yên vốn luôn có sẵn trong chính mình. Bạn hãy thử tự hỏi, bao nhiêu lần trong đời bạn mất đi một mối quan hệ chỉ vì một phút nóng nảy? Bao nhiêu lần bạn tự trách mình
sau khi lỡ lời làm tổn thương người thân? Bao nhiêu lần bạn để cơn giận biến một ngày bình yên thành một ngày đầy u tối? Nếu bạn từng ít nhất một lần trải qua những điều đó, thì video này chính là dành cho bạn. Trong suốt hành trình này, tôi sẽ không chỉ lặp lại những lời kinh sách, mà còn chia sẻ với bạn những trải nghiệm thực tế từ câu chuyện của người học trò hỏi Phật về cách không nhận món quà xúc phạm, đến những tình huống đời thường như một cuộc họp công sở, một bữa cơm gia đình, hay thậm chí chỉ là một dòng bình luận trên mạng xã hội. Chúng ta sẽ cùng nhau mổ xẻ, phân tích, chiêm nghiệm và quan trọng hơn, ứng dụng ngay để thấy sự chuyển hóa trong chính đời sống hàng ngày. Bạn thân mến, hãy nhớ rằng một cơn giận không phải kẻ thù để bạn đàn áp. Nó là một tiếng chuông báo động từ bên trong, nhắc bạn rằng cái tôi của mình đang bị thương, đang cần được chăm sóc. Khi bạn hiểu cơn giận, bạn mới có thể ôm ấp và chữa lành nó. Và khi bạn làm được điều đó, bạn sẽ thấy một điều kỳ diệu. Từ chính ngọn lửa giận dữ, bạn có thể nhóm lên ánh sáng trí tuệ và lòng từ bi. Vậy nên, trước khi đi sâu vào nội dung, tôi mời bạn hãy thở cùng tôi một hơi thật chậm. Hít vào, nhận diện sự có mặt của mình trong khoảnh khắc này. Thở ra, mỉm cười thật nhẹ để chuẩn bị cho một hành trình đầy chữa lành. Trong giáo lý nhà Phật, giận dữ không chỉ là một cảm xúc thoáng qua. Nó được gọi là sân, một trong tam độc cùng với tham và si. Ba độc này chính là ba gốc rễ gây ra mọi khổ đau. Nếu tham giống như ngọn lửa âm ỉ của sự khao khát không bao giờ đủ, si là bóng tối của vô minh, thì sân chính là ngọn lửa bùng phát của sự phẫn nộ. Sân hận xuất hiện khi cái tôi cảm thấy bị đe dọa, bị xúc phạm hoặc không đạt được điều mình muốn. Nó có thể nhỏ bé như một sự bực bội khi kẹt xe, hoặc lớn lao như sự thù hận kéo dài cả đời. Nhưng dù ở mức độ nào, nó đều mang theo năng lượng tàn phá. Trong Kinh Từ Bi, Đức Phật dạy các tỳ kheo rằng dù có người ác như vua Ca Lợi đem dao bén mà chặt tay chặt chân chúng ta, thì người đệ tử chân chính của Như Lai cũng không nên nổi giận, mà phải giữ tâm từ, tâm bi. Đây là hình ảnh cực đoan, nhưng ẩn chứa một thông điệp sâu sắc. Giận dữ chính là ngọn lửa thiêu đốt thân tâm ta trước khi làm hại người khác. Đức Phật muốn nhắc nhở, giữ được tâm an ngay trong nghịch cảnh khắc nghiệt nhất mới thật sự là sức mạnh phi thường. Khi ta bị người khác xúc phạm, phỉ báng hay làm tổn thương, nếu ta có thể buông bỏ cơn giận, thì ta đã tự cứu lấy mình trước tiên. Đề Bà Đạt Đa, anh em họ của Phật, ban đầu là một vị tỳ kheo tài giỏi. Nhưng vì lòng ganh ghét và sự nóng giận, ông nhiều lần tìm cách hãm hại Phật, lăn đá từ núi, thả voi điên để giết Ngài. Một con người từng có đầy đủ căn cơ để chứng đạo, nhưng chỉ vì sân hận và đố kỵ mà đánh mất tất cả. Cái hại của cơn giận không chỉ là mất đi một phút bình yên, mà có thể hủy hoại cả một đời tu tập. Sân hận không làm Phật hề hấn gì, nhưng lại thiêu đốt chính người mang nó. Ai nuôi giận, người ấy chính là kẻ chịu khổ trước tiên. Angulimala vì sân hận và mê muội đã giết gần ngàn người, cắt ngón tay làm chuỗi. Nhưng khi gặp Phật, chỉ bằng ánh nhìn từ bi và lời dạy, Angulimala đã buông bỏ dao gậy, trở thành một vị thánh tăng. Đây là câu chuyện cảm động từ một kẻ đầy sân hận, nhúng tay trong máu, vẫn có thể quay đầu. Phật không nhìn ông bằng đôi mắt kết tội, mà bằng ánh nhìn của lòng từ. Và chính ánh nhìn ấy hóa giải cả một đời tội lỗi. Sân hận dù sâu dày đến đâu, nếu ta biết quay về với từ bi và trí tuệ, thì vẫn có thể chuyển hóa. Không ai bị trói buộc vĩnh viễn trong cơn giận. Một lần, có người đến mắng nhiếc Đức Phật. Người ấy dùng những lời lẽ cay độc, nặng nề, mong muốn làm cho Ngài nổi giận. Nhưng Đức Phật chỉ mỉm cười, im lặng. Khi thấy người kia hết lời, Phật mới ôn tồn hỏi: nếu ông mang một món quà đến tặng người khác, nhưng người kia không nhận, thì món quà ấy thuộc về ai? Người kia đáp: dĩ nhiên là thuộc về tôi. Phật nói:
Đúng vậy, cũng thế, ông chửi mắng ta, nhưng ta không nhận. Vậy thì tất cả những lời ấy, ông hãy giữ lại cho mình. Câu chuyện này tưởng đơn giản, nhưng ẩn chứa một sự thật sâu sắc. Cơn giận không đến từ bên ngoài, mà do ta chấp nhận nó, nuôi dưỡng nó. Khi ta không nhận, thì nó không có đất để bám rễ. Trong lịch sử nhân loại, có nhiều ví dụ về cơn giận dữ. Alexander Đại Đế, một vị vua lẫy lừng, đã từng giết 9 người bạn tri kỷ của mình, Cletus, chỉ vì một phút nóng giận trong men rượu. Sau đó, ông hối hận tột cùng, nhưng không gì cứu vãn được. Một bậc anh hùng chinh phục nửa thế giới, nhưng lại không chinh phục nổi chính cơn giận của mình. Kẻ mạnh nhất không phải là kẻ thắng ngàn quân, mà là kẻ thắng được cơn nóng giận trong chính trái tim mình. Vì giận tướng Agamemnon, Achilles trong sử thi Iliad rút khỏi trận chiến, khiến quân Hy Lạp điêu đứng. Sau đó, khi bạn thân bị giết, anh lại nổi cơn thịnh nộ, giết Hector và lăng mạ xác chết. Hậu quả, cả hai phía đều chìm trong tang thương. Cơn giận biến Achilles từ anh hùng thành kẻ tàn nhẫn. Nó không chỉ giết chết kẻ thù, mà còn giết chết sự cao đẹp trong tâm hồn. Giận dữ luôn kéo theo mất mát. Nó khiến con người quên đi phẩm giá, quên đi lý trí. Tần Thủy Hoàng, vị vua vĩ đại thống nhất Trung Hoa, nhưng vì sân hận và nghi kỵ, đã xử tử nhiều trung thần, đốt sách, chôn nho sĩ. Đế chế tưởng như bất diệt, nhưng chỉ tồn tại ngắn ngủi sau khi ông mất. Sân hận và nghi kỵ có thể dựng nên bức tường quyền lực, nhưng cũng chính là mầm mống khiến nó sụp đổ. Một đất nước, một gia đình hay một con người, nếu để sân hận chi phối, thì khó mà tồn tại lâu dài. Đối diện với sự đàn áp tàn bạo, Gandhi không nuôi dưỡng giận dữ, mà chọn bất bạo động. Ông từng nói, giận dữ và bạo lực chỉ sinh thêm nô lệ, chỉ có tình thương mới giải phóng con người. Nếu người khác dùng gươm giáo, mà ta cũng đáp trả bằng gươm giáo, thì máu sẽ tiếp tục chảy. Nhưng nếu ta biết dừng lại, biết không để sân hận lan rộng, thì hạt giống hòa bình sẽ nảy mầm. Sức mạnh lớn nhất không phải là uy quyền, không phải là vũ lực, mà là khả năng hóa giải giận dữ bằng tình thương. Thưa toàn thể quý vị đang theo dõi kênh Suối Nguồn Phật Pháp. Trong Kinh Tăng Chi Bộ, Đức Phật dạy rằng người sân hận có 7 điều bất lợi. 1. Sắc diện xấu xí. 2. Ngủ không yên. 3. Mất an lạc. 4. Người trí xa lánh. 5. Bạn bè rời bỏ. 6. Tâm trí mù mờ, khó phân biệt thiện, ác. 7. Khi chết dễ sinh vào cảnh giới khổ đau. Đây không phải lời hù dọa, mà là sự quan sát chân thật. Bạn có thể thấy rõ, một người hay nổi nóng thường mang vẻ mặt cau có, thần sắc u ám. Khi giận, họ khó ngủ, mất ăn, thậm chí sinh bệnh. Các nghiên cứu y học hiện đại cũng xác nhận giận dữ kéo dài gây hại cho tim mạch, hệ miễn dịch và não bộ. Bạn thử để ý, trong công việc, một nhà quản lý nóng tính dễ làm nhân viên mất động lực, hiệu suất giảm. Trong gia đình, cha mẹ la mắng con cái bằng giận dữ sẽ gieo vào tâm con nỗi sợ hãi hoặc sự phản kháng. Trên mạng xã hội, một cơn bùng nổ phẫn nộ có thể làm bùng phát làn sóng công kích, hủy hoại danh dự một con người. Tất cả bắt đầu chỉ từ một mồi lửa nhỏ, nhưng hậu quả có thể là một đám cháy lớn. Theo Phật Pháp, giận dữ không tự nhiên sinh ra. Nó có 3 gốc rễ. 1. Ngã chấp, cái tôi quá lớn. Khi ta đồng nhất bản thân với ý kiến, địa vị, danh dự, thì bất kỳ ai đụng chạm vào cũng dễ khiến ta nổi giận. 2. Vô minh, không thấy rõ sự thật. Ta nghĩ rằng sự việc hay người khác làm mình khổ, nhưng thực ra chính tâm chấp thủ của ta mới là nguồn gốc. 3. Thói quen huân tập, nếu từ nhỏ đã sống trong môi trường nhiều bực dọc, giận dữ, thì não bộ dần hình thành thói quen phản ứng gay gắt. Nhận diện được gốc rễ, ta mới biết cách nhổ bỏ.
một người lính đến hỏi Phật tại sao con cứ nổi giận với vợ con, mặc dù sau đó lại rất hối hận. Phật hỏi, nếu có một ngọn lửa cháy, con thêm củi vào thì chuyện gì xảy ra? Người lính đáp, ngọn lửa sẽ cháy lớn hơn. Phật nói, đúng vậy, cũng thế, mỗi lần con nuôi dưỡng cơn giận bằng hành động và lời nói, ngọn lửa ấy càng lớn. Nhưng nếu con ngừng thêm củi, nó sẽ tự tắt. Người lính chợt hiểu rằng không phải mình không thể kiểm soát giận dữ, mà vì mình chưa chịu ngừng nuôi dưỡng nó. Phật giáo nhìn cơn giận không như một con quái vật bên ngoài, mà như một dòng tâm niệm. Nó sinh, trụ, diệt, giống như mây bay trên trời. Nếu ta chấp vào nó sẽ che lấp ánh sáng. Nếu ta quan sát, thở cùng nó sẽ tự tan. Các thiền sư thường dạy, khi giận, hãy thực tập quán chiếu thân tâm, nhận biết nhịp tim nhanh hơn, hơi thở gấp hơn. Gọi tên cảm xúc, đây là giận. Thở vào, thở ra, mỉm cười với nó. Điều này không có nghĩa là chối bỏ giận, mà là ôm ấp nó bằng chánh niệm. Thiền sư Thích Nhất Hạnh từng nói, khi giận, ta hãy trở về chăm sóc hơi thở và thân thể, như một người mẹ ôm con thơ đang khóc. Cơn giận chính là đứa trẻ đang kêu gào trong ta. Nếu ta la mắng nó, bỏ rơi nó càng khóc lớn. Nhưng nếu ta ôm ấp, ru ngủ nó bằng hơi thở chánh niệm, nó sẽ lắng dịu. Qua cái nhìn Phật Pháp, ta thấy rõ, giận dữ không phải kẻ thù để hủy diệt, mà là một tín hiệu để ta quay về chính mình. Nếu biết nhìn sâu, ta sẽ thấy sau cơn giận là một nỗi khổ, một sự bất an, một vết thương chưa được chữa lành. Hiểu được điều này, chúng ta mới có thể đi tiếp sang phần kế tiếp, phần 3, hậu quả khôn lường của giận dữ, trong thân thể, trong tâm hồn và trong các mối quan hệ. Giận dữ giống như một ngọn lửa. Khi ta nổi giận, ta không chỉ đốt cháy người khác, mà còn tự thiêu đốt chính mình. Đức Phật từng dạy, giữ cơn giận trong lòng chẳng khác nào cầm than hồng để ném người khác. Trước hết, chính bàn tay ta bị bỏng. Hậu quả của sân hận lan tỏa trên 3 bình diện: thân thể, tâm hồn và các mối quan hệ. Khoa học hiện đại chứng minh, mỗi khi giận, cơ thể phóng thích một lượng lớn adrenaline và cortisol, hai loại hormone căng thẳng. Chúng làm tim đập nhanh, huyết áp tăng vọt, hệ miễn dịch suy yếu, não bộ mất cân bằng, khó suy nghĩ sáng suốt. Nếu trạng thái này lặp đi lặp lại, nó trở thành nguyên nhân của nhiều bệnh: cao huyết áp, đột quỵ, bệnh tim mạch, loét dạ dày, rối loạn tiêu hóa, suy giảm trí nhớ, sa sút trí tuệ. Có một vị doanh nhân, mỗi lần họp với nhân viên, ông hay nổi nóng, quát tháo. Một thời gian sau, ông bị nhồi máu cơ tim, phải nhập viện cấp cứu. Bác sĩ nói, tim ông không chỉ mệt vì làm việc, mà còn kiệt sức vì giận dữ. Đây là minh chứng sống động, cơn giận có thể giết chết ta từ bên trong. Người hay giận dữ giống như sống trong một ngôi nhà đầy khói. Dù có ánh sáng mặt trời chiếu vào, họ vẫn không thấy rõ. Khi giận, ta dễ nói lời làm tổn thương, hành động sai lầm, rồi sau đó hối hận. Trong A Tỳ Đàm, giận dữ được xếp vào tâm bất thiện, là nhân duyên dẫn đến khổ đau. Khi nuôi dưỡng giận lâu dài, ta rơi vào các trạng thái tâm oán hận, nhớ lại chuyện cũ, ôm mãi nỗi thù, tật đố, ganh ghét, không chịu nhìn thấy ai hơn mình. Sân hận âm ỉ, bề ngoài im lặng, nhưng trong lòng sôi sục. Những tâm này làm hao mòn niềm vui sống, khiến ta không thể cảm nhận hạnh phúc giản dị trong hiện tại. Một người đàn ông bị hàng xóm xúc phạm. Dù sự việc đã qua 10 năm, ông vẫn mang trong lòng sự hận thù. Mỗi lần nhắc lại, ông rung lên vì tức giận. Người ấy không nhận ra suốt 10 năm qua, kẻ kia có lẽ đã quên, nhưng chính ông lại tự giam mình trong nhà tù cảm xúc. Trong gia đình, giận dữ như một chất độc vô hình. Một người cha thường xuyên la hét sẽ gieo trong tâm con cái sự sợ hãi và khoảng cách.
Người mẹ thường xuyên bực bội sẽ làm mái ấm trở thành nơi căng thẳng. Đức Phật dạy, một lời nói ác có thể hủy hoại cả trăm mối thiện duyên. Trong môi trường làm việc, một người nóng nảy dễ mất uy tín, đồng nghiệp xa lánh. Một lãnh đạo thiếu kiểm soát cảm xúc sẽ khiến cả tập thể rơi vào sợ hãi và chống đối. Trong xã hội, sự giận dữ tập thể có thể dẫn đến bạo loạn, chiến tranh. Chỉ một ngọn lửa giận của một cá nhân quyền lực cũng có thể đẩy hàng triệu người vào khổ đau. Có một đôi vợ chồng chỉ vì một lời nói trong lúc nóng giận mà dẫn đến ly hôn. Sau này, cả hai đều thừa nhận, thực ra nguyên nhân không quá lớn, chỉ là vì không ai chịu nhìn khi cơn giận bùng lên. Một phút nóng nảy đã để lại vết thương suốt đời. Theo Phật giáo, giận dữ không chỉ dừng lại ở đời này. Nó tạo nên nghiệp xấu, đưa ta đến những cảnh giới khổ đau. Trong lục đạo, người nhiều sân hận dễ sinh vào địa ngục hoặc làm ngạ quỷ, sống trong lửa cháy hay đói khát triền miên. Điều này không phải mê tín, mà là hình ảnh tượng trưng cho tâm trạng người ôm giận luôn như bị lửa đốt, như đói khát không nguôi. Trong Kinh Pháp Cú, câu 5 có ghi: hân thù diệt hận thù, đời này không thể có. Từ bi diệt hận thù là định luật ngàn thu. Nếu không chuyển hóa sân hận thì đời này đời sau vẫn phải chịu vòng lặp khổ đau. Giận dữ để lại hậu quả khôn lường. Trong thân thể, bệnh tật, suy yếu. Trong tâm hồn, u ám, bất an. Trong quan hệ, rạn nứt, đổ vỡ. Trong nghiệp báo, trói buộc luân hồi. Nhận ra điều này, ta có động lực để tìm phương pháp chuyển hóa. Khi một ngọn lửa bùng cháy, điều khôn ngoan nhất là tìm cách dập lửa, chứ không phải thêm dầu. Cơn giận cũng vậy. Đức Phật không chỉ ra tác hại, mà còn trao cho chúng ta những công cụ thực hành cụ thể để làm dịu cơn giận. Ngài từng dạy, không có ngọn lửa nào cháy dữ bằng lửa sân hận, và cũng không có dòng nước nào mát lành bằng nước từ bi. Cơn giận thường đến bất ngờ, nhưng không bao giờ đến vô cớ. Nó luôn có dấu hiệu: tim đập nhanh, hơi thở gấp, mặt nóng bừng, tâm trí dồn nén một ý muốn phản ứng. Đức Phật dạy chúng ta tỉnh giác khi giận, hãy biết mình đang giận. Chỉ cần gọi tên đây là giận, giống như nhìn thấy một đám mây đen kéo đến. Khoa học hiện đại cũng chứng minh khi ta nhận diện và gọi tên cảm xúc, hoạt động ở vùng hạch hành nhân amygdala giảm đi, còn vùng vỏ não trước trán, nơi kiểm soát lý trí, hoạt động mạnh hơn. Điều này giúp ta không còn bị cơn giận chi phối hoàn toàn. Quý đạo hữu thân mến, để kiểm soát và chuyển hóa cơn giận dữ, Phật dạy chúng ta 4 phương pháp. 1. Quán từ bi. 2. Quán vô thường, vô ngã. 3. Nhẫn nhục. 4. Quán thân tâm như mây bay. Quán từ bi. Giận dữ sinh ra từ tâm hẹp hòi, thấy mình bị xúc phạm. Trái lại, từ bi mở rộng trái tim, nhìn người khác cũng đang khổ. Khi ta khởi lòng thương, cơn giận tan biến. Thực hành: ngồi yên, hít thở sâu. Khởi niệm: nguyện cho tôi được an vui, nguyện cho người kia được an vui, nguyện cho tất cả chúng sinh được an vui. Lặp đi lặp lại, cảm nhận trái tim mình mềm lại. Trong Kinh Tăng Chi, có người đến chửi mắng Đức Phật. Ngài vẫn điềm nhiên rồi nói: người mang quà đến, ta không nhận, thì món quà ấy thuộc về ai? Người kia ngẩn ra. Ngài tiếp: cũng vậy, ngươi mang lời mắng nhiếc đến, ta không nhận, thì nó vẫn thuộc về ngươi. Đức Phật không lấy giận đáp giận, mà dùng tâm từ để hóa giải. Quán vô thường, vô ngã. Cơn giận cũng như mây, đến rồi đi. Người xúc phạm ta hôm nay, ngày mai có thể thay đổi. Bản thân ta cũng đổi thay từng phút. Khi thấy mọi sự đều vô thường, ta không còn chấp chặt, không xem lời nói hay hành động của người kia là vĩnh viễn. Thực hành: khi giận, tự nhủ, cơn giận này cũng sẽ qua. Nhìn lại quá khứ,
Có những điều từng làm ta tức tối, giờ nghĩ lại chẳng còn gì. Nhận ra rằng người giận ta cũng chỉ là một con người trong dòng sinh diệt, chịu chi phối bởi vô minh và khổ đau. Nhẫn nhục. Trong kinh, Đức Phật ca ngợi nhẫn nhục là trang sức cao quý nhất của bậc trí. Nhẫn không phải là chịu đựng trong đau khổ, mà là sức mạnh làm chủ cảm xúc, không để người khác điều khiển tâm mình. Thực hành, khi có ai chọc giận, đừng vội đáp trả. Hít sâu, đếm từ 1 đến 10. Nhủ thầm, người kia cũng đang khổ, mới hành xử như vậy. Trì hoãn phản ứng, đợi khi tâm bình mới nói. Ngài Xá Lợi Phất từng bị một người mắng chửi thậm tệ. Ngài chỉ im lặng. Khi người kia hỏi, sao ông không giận? Ngài đáp, nếu một người quăng rác vào mặt, ta có thể chọn không giữ nó lại. Quán thân tâm như mây bay. Trong thiền, có phương pháp nhìn cảm xúc như mây trôi trên bầu trời tâm thức. Ta không đồng hóa tôi và cơn giận, mà chỉ thấy có một đám mây giận vừa đi qua. Thực hành, khi giận, ngồi yên, tập trung vào hơi thở. Hình dung cơn giận như một đám mây đen. Thở vào, tôi thấy mây giận. Thở ra, mây giận đang tan. Cứ thế, ta không dập tắt, cũng không nuôi dưỡng, mà để nó tan tự nhiên. Thưa các bạn, ngày nay, tâm lý học và khoa học thần kinh đã chỉ ra những phương pháp sau để kiểm soát cơn giận. Mindfulness-based Stress Reduction (MBSR), chương trình trị liệu dựa trên chánh niệm, giúp giảm căng thẳng và giận dữ. Cognitive Behavioral Therapy (CBT), thay đổi nhận thức để thay đổi cảm xúc. Khi ta nghĩ anh ấy cố tình xúc phạm tôi, ta giận. Nếu nghĩ anh ấy đang bị stress, ta dịu lại. Những phương pháp này trùng khớp với lời Đức Phật dạy hơn 2.500 năm trước, chuyển hóa tâm qua nhận diện và quán chiếu. Một nữ giảng viên đại học kể, trước kia chị rất hay nóng giận với sinh viên. Sau khi học thiền quán từ bi, mỗi khi bực chị nhủ, các em cũng như mình ngày xưa, non nớt và thiếu trải nghiệm. Lòng dịu lại. Dần dần, sinh viên cảm nhận sự ấm áp, lớp học trở nên chan hòa hơn. Trong kinh Tạp A Hàm, có vị tỳ kheo bị người ta chửi rủa, nhưng Ngài vẫn an nhiên. Người ta hỏi vì sao, Ngài đáp, như trống không, ai gõ cũng vang. Thân này cũng vậy, ai chửi cũng nghe. Nhưng ta không để âm vang ấy làm lay động tâm. Kính thưa toàn thể quý đạo hữu đang theo dõi kênh Suối Nguồn Phật Pháp. Đức Phật trao cho ta nhiều phương pháp đối trị giận dữ, nhận diện và quan sát, nuôi dưỡng từ bi, quán vô thường, vô ngã, thực hành nhẫn nhục, nhìn cảm xúc như mây bay. Mỗi phương pháp đều đơn giản nhưng uyên thâm. Quan trọng nhất là thực hành hàng ngày, để khi cơn giận bùng lên, ta có sẵn vũ khí đối trị. Thực hành lời Phật dạy không chỉ giới hạn nơi chùa chiền hay thiền đường, mà phải ứng dụng ngay trong đời sống. Đời sống chính là đạo tràng, nơi thử thách và cũng là nơi trưởng thành. Cơn giận thường nảy sinh không phải khi ta ngồi thiền, mà khi ta đối diện với người thân, đồng nghiệp hay người lạ trên đường phố. Vì vậy, ứng dụng thực tế mới là bước quan trọng nhất để chuyển hóa. Trong gia đình, nhiều bậc cha mẹ giận dữ khi con không nghe lời. Nhưng thực chất, con cái chưa đủ trải nghiệm để hiểu hết. Nếu ta quát mắng, con chỉ học cách la hét lại hoặc thu mình trong sợ hãi. Ứng dụng lời Phật dạy, nhận diện cơn giận, biết rằng mình đang nóng. Tạm dừng, thay vì quát, hãy thở sâu vài nhịp. Chuyển hóa thành từ bi, tự hỏi, con đang gặp khó khăn gì mà hành xử như vậy? Một người mẹ kể, khi con làm vỡ chén, chị định mắng. Nhưng nhớ lời thiền sư Thích Nhất Hạnh, khi giận, đừng nói gì cả. Chị im lặng, hít thở, rồi dịu dàng dạy con cách cẩn thận hơn. Kết quả, đứa bé vừa không sợ, vừa học được bài học trong thương yêu. Mối quan hệ vợ chồng dễ phát sinh giận dữ vì sống gần nhau và chạm mỗi ngày. Một câu nói thiếu kiềm chế có thể để lại vết thương lâu dài.
Ứng dụng: thực tập 3 phút im lặng khi cãi nhau, mỗi người im 3 phút, chỉ thở, không tranh cãi. Lắng nghe sâu, nghe không phải để phản bác mà để hiểu nỗi khổ của đối phương. Nói bằng ái ngữ, thay vì anh lúc nào cũng vô tâm, hãy nói em buồn vì không được anh quan tâm. Một cặp vợ chồng trước bờ vực ly hôn, sau khóa tu chánh niệm, họ áp dụng phương pháp thở, dừng, nói bằng ái ngữ. Dần dần, những cơn giận dữ biến thành cơ hội hiểu nhau sâu hơn. Tại công sở làm việc, áp lực công việc dễ khiến ta bực tức, deadline gấp, bất đồng quan điểm, cạnh tranh. Ứng dụng: hít thở chánh niệm ngay tại bàn làm việc, chỉ cần 3 hơi thở sâu, tâm đã lắng lại. Quán vô thường, cuộc họp căng thẳng rồi cũng sẽ qua. Tập nhìn bằng con mắt từ bi, đồng nghiệp cũng chịu áp lực, không phải kẻ thù. Một kỹ sư kể, sếp hay quát tháo. Trước kia, anh phản ứng gay gắt. Sau này, anh thở và nghĩ, sếp cũng bị cấp trên gây áp lực. Lòng dịu xuống, và khi góp ý, anh dùng lời mềm mỏng. Quan hệ cải thiện rõ rệt. Nhiều người mang giận dữ về nhà, trút lên người thân. Đây là hệ lụy của việc không biết chuyển hóa năng lượng giận nơi công sở. Ứng dụng: sau giờ làm, hãy ngồi yên 5 phút trên xe, thở và buông bỏ. Hãy coi nhà là chốn bình an, không phải nơi xả cơn giận. Tập thể dục, đi bộ, ngồi thiền để năng lượng tiêu cực được giải phóng. Ở ngoài xã hội, va chạm giao thông, chen lấn, phục vụ chậm đều dễ gây giận. Ứng dụng: khi bị chửi ngoài đường, nhớ lời Phật, nếu ta không nhận thì nó vẫn thuộc về họ. Thực tập nụ cười chánh niệm, một nụ cười nhẹ nhàng có thể hóa giải bao căng thẳng. Xem người lạ như người thân trong luân hồi, biết đâu kiếp trước từng là bạn bè, cha mẹ ta. Ngày nay, mạng xã hội là lò lửa giận dữ, tranh cãi, công kích, ném đá. Ứng dụng: trước khi bấm nút gửi bình luận, hãy thở 3 nhịp và tự hỏi, điều này có nuôi dưỡng hạnh phúc không? Thực tập chánh ngữ online, nói điều chân thật, hòa nhã, lợi ích. Biết chọn lọc nội dung, hạn chế đọc tin giật gân, kích động. Một người từng nghiện tranh luận trên Facebook, ngày nào cũng bực tức. Sau khi thực tập, anh chọn im lặng trước những lời khiêu khích. Kết quả, tâm an hơn, sức khỏe cải thiện. Trong lớp học, học trò nghịch ngợm, dễ làm thầy cô nổi nóng. Nhưng giận dữ chỉ khiến lớp thêm căng thẳng. Ứng dụng: thầy cô nên thực tập chánh niệm 1 phút trước khi bước vào lớp. Khi học sinh sai, thay vì la mắng, hãy hỏi, em đang gặp khó khăn gì? Biến lớp học thành nơi nuôi dưỡng từ bi và hiểu biết. Một giáo viên kể, thay vì phạt học sinh đi trễ, cô mời em chia sẻ lý do. Hóa ra, gia đình em khó khăn, em phải phụ mẹ bán hàng buổi sáng. Cả lớp xúc động, và từ đó không còn ai chê cười em nữa. Người lãnh đạo nếu hay nóng giận sẽ tạo môi trường sợ hãi, nhân viên mất sáng tạo. Ứng dụng: trước mỗi cuộc họp căng thẳng, hãy thở sâu vài nhịp. Khi nhân viên sai, thay vì quát mắng, hãy đặt câu hỏi, điều gì khiến em gặp khó khăn? Thực tập lãnh đạo bằng từ bi, quyết đoán nhưng không sân hận. Một giám đốc trẻ từng nổi tiếng nóng nảy. Sau khi tham gia khóa tu thiền, ông tập thở chánh niệm. Dần dần, nhân viên cảm nhận sự thay đổi, môi trường làm việc trở nên sáng tạo và gắn kết hơn. Cơn giận có mặt khắp nơi, gia đình, công việc, xã hội. Nhưng ở đâu có giận, ở đó cũng có cơ hội thực hành lời Phật dạy, nhận diện, thở chánh niệm, nuôi dưỡng từ bi, nói bằng ái ngữ, hành xử với nhẫn nhục. Nếu thực hành liên tục, ta sẽ thấy cơn giận không còn là kẻ thù, mà trở thành người thầy, giúp ta rèn luyện lòng từ bi và trí tuệ. Thưa quý đạo hữu, chúng ta đã cùng đi qua nhiều chặng đường, từ việc hiểu rõ cơn giận là gì, nguồn gốc từ đâu, tác hại thế nào, cho đến cách Đức Phật và các bậc hiền triết dạy ta chuyển hóa và ứng dụng cụ thể trong đời sống. Giờ đây,
chúng ta cùng ngồi lại, thở một hơi thật sâu để nhìn toàn cảnh. Giận dữ không phải kẻ thù, mà là người thầy đưa ta trở về với chính mình. Cơn giận là ngọn lửa, nếu ta để mặc, nó sẽ thiêu rụi hạnh phúc, sức khỏe và các mối quan hệ. Nhưng ngọn lửa cũng có thể thắp sáng khi ta biết dùng nó để chiếu rọi vào nỗi khổ của mình, của người khác. Đức Phật đã chỉ dạy, thay vì trốn tránh hay đàn áp, ta hãy nhận diện, ôm ấp chuyển hóa. Thực tập bằng hơi thở chánh niệm, lắng nghe sâu, nói bằng ái ngữ, nuôi dưỡng lòng từ bi. Cơn giận giống như đứa bé đang khóc trong ta. Nó không xấu, nó chỉ đang kêu gọi sự chăm sóc. Nếu ta la mắng nó sẽ khóc to hơn. Nhưng nếu ta ôm ấp bằng hơi thở, bằng sự hiểu biết, nó sẽ dịu lại. Thực ra, gốc của giận là khổ đau. Khi ta khổ, ta dễ nổi nóng. Khi người khác khổ, họ cũng dễ làm ta tổn thương. Hiểu được điều này, ta mới khởi được lòng từ bi, thay vì phản ứng bằng bạo lực. Làm sao để sống đời an vui, không bị giận dữ chi phối, và trao truyền bình an đến người khác? Khi ta biết chuyển hóa giận, thì điều gì xảy ra? Trong bản thân, tâm an định, sức khỏe cải thiện, ngủ ngon, thân thể nhẹ nhàng. Trong gia đình, ít cãi vã, nhiều thấu hiểu, tình thương được nuôi dưỡng. Trong công việc, sáng tạo, gắn kết, môi trường làm việc hòa hợp. Trong xã hội, bớt xung đột, thêm an lạc, thế giới dễ thở hơn. Một người biết chuyển hóa giận không chỉ tự cứu mình, mà còn lan tỏa bình an đến những người xung quanh. Chuyển hóa giận không phải việc làm một lần, mà là một hành trình suốt đời. Mỗi ngày, vài phút chánh niệm, chỉ cần thở và mỉm cười. Mỗi khi giận, quay về hơi thở, tập dừng lại, thay vì phản ứng ngay. Mỗi tuần, nuôi dưỡng từ bi là một việc nhỏ vì người khác, viết lời cảm ơn, giúp đỡ, lắng nghe. Mỗi tháng, quán chiếu vô thường, nhắc mình rằng mọi sự đều sẽ qua, đừng để giận dữ làm hỏng tình thân. Con đường này không đòi hỏi ta trở thành thánh nhân ngay lập tức. Chỉ cần mỗi ngày tiến một chút, ta sẽ thấy mình thay đổi. Thưa quý vị đạo hữu, nếu có thể gửi một lời nhắn đến bạn, tôi sẽ nói: mỗi khi cơn giận khởi lên, xin bạn hãy nhớ bạn có quyền lựa chọn, hoặc để nó thiêu rụi bạn, hoặc để nó trở thành ngọn đèn soi sáng bạn. Hãy chọn ngọn đèn. Cơn giận vốn dĩ chỉ là một đám mây. Đám mây không thể che kín bầu trời mãi mãi. Khi ta thở, khi ta mỉm cười, bầu trời tâm thức lại trong sáng. Và khi ta đã an vui, tự nhiên ta trao truyền được bình an cho gia đình, cho xã hội và cho cả thế hệ mai sau. Con đường an vui không nằm ở đâu xa. Nó bắt đầu từ hơi thở này, nụ cười này, ngay bây giờ. Xin chúc bạn bước đi trên hành trình chuyển hóa giận dữ bằng chánh niệm, để sống một đời thảnh thơi, hạnh phúc và đầy thương yêu. Nếu những câu chuyện vừa rồi chạm đến một phần nào trong tâm bạn, thì việc nhấn nút đăng ký kênh Suối Nguồn Phật Pháp cũng chính là cách gieo duyên lành. Mỗi lượt thích, mỗi bình luận đều giống như thắp lên một ánh sáng nhỏ cho ai đó đang lạc lối, hoặc gửi đi một làn gió ấm lành đến muôn phương. Một bình luận đơn giản A Di Đà Phật cũng có thể trở thành cầu nối năng lượng thiện, tạo duyên lành cho cả bản thân và người khác. Hẹn gặp lại các bạn ở những video khác trên kênh Suối Nguồn Phật Pháp.